Welcome to tiếng Anh Đại Dương và đây là series học tiếng Anh 3 phút. Chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về cụm động từ với call. Call. Hãy đến với một câu hỏi sau. Due to the fading light, the director had to the performance. Vậy theo bạn thì cụm động từ với call nào sẽ được điền vào đây ạ? Chúng ta sẽ cùng tìm hiểu nhé. Let's find out. Call, chúng ta có 3 cụm động từ sau. Thứ nhất, tôi có call on. Call on. Call on. Có nghĩa là ghé qua. Bạn có thể ghé qua nhà của ai đó, phải không ạ? Hãy lấy một ví dụ nhé. Example, she called on her cousin on the way to work. Có nghĩa là cô ấy có tạt qua nhà của chị em họ trên đường đi làm. Tiếp theo chúng ta có call off, có nghĩa là hủy bỏ, hay có thể hiểu là bằng với cancel. Example, ví dụ, we had to call off the football match. Chúng tôi đã phải hủy bỏ trận đấu bóng đá. Và số 3 cũng là cái cụm động từ cuối cùng, call for. Call for, có nghĩa là yêu cầu. Example, she called for help, có nghĩa là cô ấy yêu cầu được giúp đỡ. Let's practice. Bạn còn nhớ call on, call off và call for nghĩa là gì không? Hãy tua lại video để nhớ lại nghĩa nhé. Và chúng ta sẽ cùng practice như sau ạ. Practice. 1. Hãy điền một cái cụm động từ phù hợp vào đây ạ. This job, communication skills. Vậy theo bạn điền cụm động từ gì ạ? Calls for. This job calls for communication skills. Có nghĩa là cái công việc này nó yêu cầu, nó đòi hỏi kỹ năng truyền thông. Câu số 2. The wedding was at the last minute. Chúng ta điền called off, chia ở dạng bị động. The wedding was called off at the last minute. Có nghĩa là cái lễ cưới bị hủy bỏ ở phút cuối. And 3. I, my brother on the way to work. I called on my brother on my way to work. Có nghĩa là tôi có tạt qua chỗ người anh em trai ở trên đường đi làm. Và bây giờ sẽ quay trở lại với cái câu hỏi ở lúc đầu của video ạ. Due to the fading light, the director had to the performance. Câu này được dịch là vì cái ánh sáng mờ thì giám đốc hay là đạo diễn đã phải hủy bỏ buổi biểu diễn, đúng không ạ? Chúng ta có called off. Và vừa rồi là 3 phút học tiếng Anh với cụm động từ call.